Hey everyone, good to be here today. My name is Ollie. I'm sales director for Lightstone Group in Asia. I used to spend a lot of time in Vietnam, flying in between Ho Chi Minh, Hanoi, Da Nang. But I'm very excited to be here today and introduce our 9th EB-5 project to you. Xin chào tất cả các anh chị, tôi là Oliver Mark, tôi là giám đốc kinh doanh tại khu vực châu Á của tập đoàn Lightstone. Tôi rất là vui mừng có mặt ngày hôm nay để giới thiệu tới các anh chị dự án EB-5 thứ 9 của chúng tôi, có tên gọi là Lightstone Tower. Tôi đã có dành rất là nhiều các cái thời gian của mình tại Việt Nam, và tôi cũng có mặt tại các thành phố như Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh, và rất là vui mừng để giới thiệu các anh chị dự án ngày hôm nay. Shall I introduce myself and share the screen and we can run through the presentation? Các anh chị cùng chờ Oli một chút. So yes, my name's Ollie. I'm sales director for Lightstone Group throughout Vietnam. Just a bit of background. This is our 9th EB-5 project, of course, and we have a long and successful relationship with ImmiCa. I think this is actually our 6th or 7th project together. Xin chào tất cả các anh chị có trong khán phòng Zoom ngày hôm nay. Một lần nữa tôi xin giới thiệu, tôi là Oliver Mark. Tôi đang phụ trách mảng kinh doanh của tập đoàn tại khu vực châu Á và đặc biệt là khu vực Việt Nam. Và chúng tôi đã có cái mối quan hệ rất là thân thiết với ImmiCa, bởi vì chúng tôi đã cùng nhau làm việc đây đến bây giờ là dự án EB-5 thứ 6. Okay, can you see my screen okay? Yes. Excellent. So I'll just start off. So this is our 9th EB-5 project. It's luxury apartments in New York, very similar to our first 3 EB-5 projects, which were also luxury apartments in New York. The first couple are already open, very successful today. Và dự án hôm nay tôi muốn giới thiệu tới cho các anh chị đó chính là dự án Lightstone Tower tại thành phố Broadway, New York. Dự án này là cái dự án nó cũng tương tự như 3 cái dự án EB-5 đầu tiên của chúng tôi, là dự án khu căn hộ cao cấp tại thành phố New York, là những cái đã đi vào hoạt động và rất là thành công. So Lightstone has Lightstone has an extensive track record as a real estate developer with headquarters in New York, but we also have an extensive EB-5, specifically EB-5 experience as well. Tập đoàn của chúng tôi Lightstone Group là đơn vị phát triển về bất động sản hàng đầu tại Mỹ, và chúng tôi có trụ sở chính tại New York. Ngoài bất động sản phát triển bất động sản ra thì chúng tôi cũng hoạt động trong cái lĩnh vực huy động vốn EB-5. So I'll just start by running over some of the key strengths of our current project, just to give you a quick overview of some of the steps that we take to protect your green cards and your investment. Tôi sẽ điểm qua một số cái điểm mạnh của dự án này và cũng là những cái điểm mà có thể giúp cho các anh chị đảm bảo cho cái sự an toàn về thẻ xanh cũng như cái khoản đầu tư khi anh chị tham gia dự án. So first of all, very importantly, 100% of Lightstone's investment in this project is already funded. We put in a considerable amount of equity into all of our projects, really. Very important, it reduces the reliance on the senior loan, especially during these times. That is important. And it also means that we're not relying on EB-5 money. Điểm đầu tiên đó là hầu hết các cái dự án của chúng tôi thì đều có cái nguồn vốn từ tập đoàn Lightstone là sẵn sàng cho cái việc phát triển các cái dự án của chúng tôi, và điều này rất là quan trọng trong cái giai đoạn hiện nay với cái tình hình kinh tế hiện nay thì chúng tôi có cái tiềm lực tài chính để mà không phải phụ thuộc vào cái nguồn vốn EB-5. Job creation, as you know now from Nick's presentation, we have to create a minimum of 10 jobs per investor for you to be eligible to obtain the green card. With this project, we have very, very strong job creation, 94 jobs per investor, and that is as soon as the project is finished construction.
Và đối với những cái dự án của chúng tôi thì chúng tôi luôn luôn đảm bảo cái lượng công ăn việc làm theo đúng cái yêu cầu của Sở Di trú là tạo được 10 công ăn việc làm trên mỗi suất đầu tư. Và đặc biệt là đối với cái dự án này chút xíu nữa thì tôi sẽ trình bày cụ thể hơn về cái việc tạo công ăn việc làm ra sao. Thì đối với cái dự án này thì chúng tôi sẽ tạo ra được 94 công việc trong cái quá trình xây dựng. Và như vậy thì xây dựng mà càng có thể là kết thúc sớm bao nhiêu thì cái lượng công ăn việc làm tạo ra càng sớm bấy nhiêu. So this is how we structure all of our EB-5 projects before as well. As soon as construction is complete, we've already created enough jobs for everyone to obtain a green card. Đây cũng là các cái cấu trúc mà chúng tôi đã đi tất cả các cái dự án trước đây, luôn luôn đảm bảo cái lượng công ăn việc làm tạo ra trong cái quá trình xây dựng. Okay. Next is the interest rate that we pay investors. So 1.5% paid annually to investors for the duration their money is in the project. Điểm tiếp theo là chúng tôi có trả lợi nhuận cho các cái khoản đầu tư, cho các nhà đầu tư EB-5 với mức lãi suất là 1.5% một năm và sẽ được trả hàng năm cho các anh chị. And then finally, on the right there, you can see Lightstone's track record. So 6 past projects, all with the I-924 USCIS pre-approval. We've had over 1,000 EB-5 investors in all of our projects so far, and 100% approval rates. Và trong cái lịch sử phát triển về các cái dự án EB-5 của chúng tôi thì 6 cái dự án đầu tiên thì chúng tôi đều nhận được đơn chấp thuận I-924 cho các nhà đầu tư, với tổng số các cái nhà đầu tư nộp đơn I-526 lên tới hơn 1.000 nhà đầu tư, với cái tỷ lệ chấp thuận cho cái đơn này là 100%. So if we just take a look at a closer detail about Lightstone, so the developer behind this project. Chúng tôi sẽ điểm qua một số các cái thông tin về tập đoàn của chúng tôi, Lightstone. So David Lichtenstein, you can see on the left, is our CEO and founder. He founded the company in 1988 and has since then grown it into one of the largest privately owned real estate companies in the US today. Tập đoàn của chúng tôi Lightstone thì được sáng lập bởi ông David Lichtenstein vào năm 1989 và rất là nhanh chóng tập đoàn của chúng tôi đã trở thành một trong những tập đoàn bất động sản lớn nhất tại khu vực tại thành phố New York. So David has been in the Forbes annual billionaire rankings a few years in a row, and he's grown the company, as you can see here, into also one of the most diversified. So we develop all over the United States. Và ông cũng được đưa vào trong danh sách tỷ phú của tạp chí Forbes cách đây vài năm. Và ở trên màn hình thì các anh chị có thể thấy cái cách ông vận hành cũng là điều hành cái tập đoàn của chúng tôi. Tập đoàn thì đã có mặt trên rất là hầu khắp các bang trên hầu khắp nước Mỹ. So you can see Lightstone's headquarters are in New York there, but we have a presence in 28 states. Being very diversified is very, very important right now. It means that we can spread the risk throughout pretty much every different type of real estate asset class. Coronavirus has affected different projects in different ways. Trụ sở chính của Lightstone thì tọa lạc tại thành phố New York và chúng tôi có mặt tại 28 các cái bang với rất là nhiều các cái mô hình đầu tư bất động sản khác nhau. Điều này vô cùng quan trọng bởi vì trong cái giai đoạn hiện nay khi mà có cái tình trạng Covid thì có thể nó sẽ ảnh hưởng tới một số các cái loại hình bất động sản. Do đó cái việc đa dạng hóa bất động sản nó sẽ giảm thiểu được các cái rủi ro trong cái quá trình hiện nay. So, for example, hotels, travel, tourism industries have been affected more than multifamily projects. This current EB-5 project is multifamily, which we Lightstone view as very recession resistant, very resilient asset class. Ví dụ như là trong cái thời điểm hiện tại thì với cái tình hình Covid thì có thể ảnh hưởng đến các cái ngành như là du lịch hoặc là khách sạn, và nó sẽ ít bị ảnh hưởng hơn đối với các cái mô hình như là multiple family, là khu vực khu căn hộ. Thì đó là cái chiến lược mà chúng tôi đang đi. Cái dự án này thì sẽ là một cái dự án về khu căn hộ. Okay, so because we are such a large developer, we're in the news a lot.
You can see a few examples. We're in the New York Times, the Washington Post, the Real Deal very frequently. Bởi cái sự lớn mạnh của chúng tôi thì Lightstone cũng thường xuyên có mặt trên các cái báo đài lớn của Mỹ như là New York Times hay The Real Deal. So we also release monthly newsletters which we send out to all of our clients. These will include kind of details on how the project is going, a letter from our CIO and how many jobs we've created, photos of construction, things like that. Ngoài ra thì chúng tôi cũng có những cái báo cáo hàng tháng đối với để cập nhật các cái tình hình hoạt động của các cái dự án cho các nhà đầu tư EB-5, như là chúng tôi sẽ đề cập đến các cái thông tin như là lượng công ăn việc làm tạo ra bao nhiêu, số tiền đầu tư chi tiêu vào dự án là như thế nào, và các cái thư này sẽ được gửi bởi CEO của chúng tôi. So this page just gives you an example of some of the world's largest financial lenders that have actually contributed to our previous projects as well. So you have Citibank, Goldman Sachs, Barclays, the Children's Investment Fund, very, very big companies. Chúng tôi cũng có cái mối quan hệ rất là tốt đối với những cái đơn vị về tài chính hàng đầu ở trên thế giới. Như ở trên đây thì các anh chị có thể thấy là như là Citibank hoặc là AIG là những cái đơn vị mà cung cấp cái nguồn vốn cho các cái dự án trước đây của chúng tôi. Exactly. So that's $2.9 billion raised from companies like these since 2016. And a lot of them have actually invested previously in our EB-5 projects. Từ năm 2019 cho đến nay thì cái tổng vốn mà họ đầu tư cho các cái dự án của chúng tôi đã lên tới 2,9 tỷ đô la. Okay. So these kind of banks, they're looking for safe investments, especially at the moment, right now. Và đây cũng là những cái đơn vị mà họ luôn luôn phải tìm kiếm những cái khi mà họ đầu tư vào các cái dự án ấy, thì cũng phải đánh giá cái sự an toàn thì họ mới bắt đầu đầu tư. Okay, so this page is very important. Lightstone has an A+, A1 credit rating from Standard & Poor's and Moody's. Actually, to my knowledge, the only EB-5 developer to have a credit rating. Và đây là một cái thông tin vô cùng quan trọng, bởi vì đây là cái điểm đánh giá tín nhiệm về mức tín nhiệm của tập đoàn của chúng tôi. Lightstone được đánh giá là A+ bởi Standard & Poor's và Moody's là A1. Đây là một cái điểm mà hầu như là không có được các cái đơn vị mà thu hút vốn EB-5 rất là khó để có được. This is of course a measure of just how good we are at paying people back. So two of the world's largest credit rating agencies, they analyze our company, our executive team, look at our projects, they work out how safe it is to lend Lightstone money. Cái điểm tín dụng này thì rất là quan trọng, bởi vì họ sẽ đánh giá được cái mức độ cái lịch sử mà hoàn tiền lại cho các khoản vay của tập đoàn của chúng tôi. Họ sẽ có rất là nhiều, họ sẽ đánh giá một cách cẩn thận từ cái ban giám đốc cho đến các cái hoạt động về tài chính cũng như là các cái dự án của chúng tôi, để mà đánh giá được cái mức độ an toàn trước khi mà họ cho vay các cái khoản tiền này cho dự án. A lot of our EB-5 investors like this because when investors make an EB-5 investment, it is essentially a loan. Lightstone will pay back after you've met the kind of USCIS requirements for your green card. So the higher our credit rating, the safer it is to make that loan. Điều này rất là quan trọng đối với các nhà đầu tư EB-5, bởi vì khi mà các anh chị đầu tư vào các cái dự án của chúng tôi thì sẽ đi theo cái dưới dạng khoản vay, và tới cái thời điểm mà các anh chị đã nhận được cái thẻ xanh vĩnh, đáp ứng cái yêu cầu của Sở Di trú để nhận được cái thẻ xanh vĩnh viễn, thì đây cũng là cái thời điểm để nhận được cái khoản tiền đầu tư này. Như vậy thì đối với các cái dự án mà có được cái mức độ tín nhiệm cao như vậy thì sẽ có cái khả năng cao để mà hoàn tiền lại cho các nhà đầu tư. Okay, so we have 3 third-party companies here that oversee the entire EB-5 process. Chúng tôi cũng có những cái đơn vị thứ ba để tham gia vào cái quá trình thu hút vốn EB-5. First, of course, we have to be in compliance with the SEC, so we hire securities attorneys that write all our documentation.
Then we have NMS Capital there, who are licensed broker dealer, to review all of this documentation. Both of those groups just ensure we meet SEC requirements. Điều đầu tiên khi mà chúng tôi đi thu hút vốn EB-5 thì chúng tôi cần phải tuân thủ đúng theo các cái quy định của SEC là Ủy ban chứng khoán và sàn giao dịch của Hoa Kỳ. Thì chúng tôi đã thuê một cái đơn vị môi giới là NMS Capital, là cái đơn vị để chuẩn bị các cái tài liệu cũng cho dự án để thỏa được cái điều kiện của SEC. Secondly, Isaac Goldstein is the auditor, so they audit EB-5 funds flowing from the investors into the project. They also release an annual report, so you can check and see where all of the money is being spent. Và trong cái quá trình hoạt động của quỹ của vốn EB-5 thì chúng tôi có hợp tác với đơn vị thứ ba là đơn vị kiểm toán Isaac Goldstein. Đây là cái đơn vị kiểm toán để mà kiểm toán cái quá trình hoạt động của quỹ và sẽ có được cái báo cáo hoạt động và báo cáo cái nguồn tiền EB-5 được sử dụng như thế nào hàng năm. And then thirdly, Granite is the escrow account. Investors transfer the money to Granite, not directly to Lightstone. We have to meet certain requirements outlined in the agreement before we use EB-5 funds. This is just the safest way to structure the wiring process. Và một cái đơn vị thứ ba nữa tham gia trong cái quá trình này đó chính là Granite, là cái đơn vị mà quản lý tài khoản escrow account, là cái tài khoản bảo chứng. Bởi vì khi các anh chị chuyển tiền đầu tư EB-5 thì sẽ không có chuyển trực tiếp vào dự án của chúng tôi mà sẽ chuyển vào cái tài khoản bảo chứng này. Đây cũng là một cái cơ cấu vô cùng an toàn để đảm bảo ra quyền lợi của các nhà đầu tư. And then now we're on to the key strength of our EB-5 projects, in my opinion, 2 guarantees in place. Một trong những cái điểm mạnh nhất của cái dự án của chúng tôi đó chính là chúng tôi sẽ cung cấp 2 cái đảm bảo cho các nhà đầu tư. Okay, so first, an I-526 refund guarantee. If for any reason the initial application for the 526 is denied, for any reason, we guarantee that this is personally signed by David Lichtenstein, guaranteeing a full refund, 100% within 30 days. Đảm bảo I-526 đây là cái đảm bảo cá nhân từ ông David Lichtenstein của chúng tôi. Với cái đảm bảo này thì đảm bảo I-526 với mọi điều kiện là nếu trong trường hợp đơn I-526 của các nhà đầu tư bị từ chối bởi mọi nguyên nhân thì chúng tôi sẽ hoàn tiền lại cho các anh chị 100% trong vòng 30 ngày. Secondly, a project completion guarantee. This is especially important because it helps to protect investors' green cards and investment. Đảm bảo thứ hai đó là đảm bảo hoàn thành. Đây là một cái đảm bảo gián tiếp để mà đảm bảo cho các anh chị có thể nhận được cái thẻ xanh vĩnh viễn và cái số tiền đầu tư. On project completion, we create more than enough jobs, remember, for everyone to get their green cards. So guaranteeing construction completion, essentially guaranteeing sufficient job creation. Đối với cái việc mà đảm bảo hoàn thành này á, thì trong cái trường hợp mà đã hoàn thành được dự án thì cái lượng công ăn việc làm cho mỗi một nhà đầu tư sẽ đã tạo ra đầy đủ. Do vậy đây cũng là gián tiếp để đảm bảo cho được cái thẻ xanh vĩnh viễn cho các nhà đầu tư EB-5. One of the biggest risks really in real estate is the developer doesn't finish the project. Here you have a completion guarantee that will be provided, essentially helping to eliminate that risk. Một trong những cái rủi ro trong cái việc đầu tư vào bất động sản xây dựng á, thì đó là cái việc mà không có một số các cái dự án không thể hoàn tất được. Do vậy thì khi mà có cái đảm bảo, chúng tôi cung cấp cái đảm bảo hoàn thành này là một trong những cái yếu tố để giúp cho các anh chị yên tâm khi trong quá trình đầu tư. Okay, so if we take a close look now at the location advantages, as I mentioned, this is I think the only EB-5 project in New York to qualify for the lower investment amount. Chúng ta sẽ đi chi tiết hơn về cái vị trí của dự án. Như tôi cũng đã đề cập thì đây có lẽ là một cái dự án hiếm hoi nằm trong thành phố New York mà có thể thỏa được cái điều kiện vùng chi của sở di trú. Obviously, New York,
great place to be investing in real estate, largest city in the US. Specifically, this project is located in the Bronx, so a really, really up-and-coming, developing neighborhood with a large proportion of people renting. Trong khi thành phố New York thì đã có rất là nhiều các cái đơn vị phát triển bất động sản rồi, thì thành phố Bronx là cái thành phố kế bên New York là một cái đơn vị cho thấy một cái tiềm năng phát triển rất lớn đối với cái việc mà cho thuê cũng như là phát triển nhà ở đây. So if we take a closer look again, the blue star is where the project is. So it's right across the river from Manhattan. In general, this is how Lightstone likes to develop multifamily projects in New York. We build slightly outside of Manhattan, so it's slightly cheaper for rent, but it's also very, very easy to get in to the key sites. Cái vị trí của khách sạn của chúng ta sẽ là vị trí cái ngôi sao màu xanh á, và trung tâm Manhattan thì nó cũng rất là gần với trung tâm Manhattan, trong khi giá nhà ở khu vực Manhattan thì rất là đắt đỏ. Thì cái thành phố Bronx á, vị trí ở đây chúng tôi phát triển để mà có được cái giá rất là cạnh tranh cho và phù hợp với phần lớn các cái những cái người mà người ta có cái thu nhập thấp hơn để mà cung cấp nhà ở đây. So all of our luxury apartments will have kind of all the amenities you could possibly need: swimming pool, gym, basketball court, restaurant, lounge, things like that. And as I mentioned, we built slightly outside of the center. Now, this is very important right now. There is a growing kind of trend emerging of people wanting to live slightly outside of the center in New York. So this project is obviously very, very well positioned to capitalize on that trend during coronavirus times. Dự án này thì chúng tôi cũng sẽ cung cấp các cái tiện ích vô cùng là rất là nhiều các cái tiện ích cho dân cư ở đây, như là bể bơi, nhà hàng, khu shopping mall hay là các cái quầy bar thì cũng có, và đặc biệt là trong cái thời kỳ mà Covid hiện nay thì cũng có rất là nhiều người đã thay đổi cái cách sống của mình. Thay vì họ tập trung sống ở trong các cái khu đại đô thị thì họ sẽ chuyển qua sống ở những cái khu vực mà bên ngoại ô, nơi mà có thể giảm thiểu cái việc mà dịch bệnh giống như là tình hình hiện nay. Okay. So what we do here is we have a third-party company that kind of gives us a overview valuation at various stages of the process. Chúng tôi cũng có cái đơn vị thứ ba để mà đánh giá được cái giá trị của bất động sản, giá trị của cái dự án của chúng tôi. Sorry, I'm just going back. So they are a third-party company called Marshall and Stevens, and what's very important is to note the total budget of the project is 453 million here, increased to in 2025. Sorry, that's wrong. It should be 608 million. So very, very a lot more value than we need to pay back EB-5. You can see there's a $330 million gap there. Dự án này của chúng tôi thì sẽ được định giá bởi đơn vị thứ ba là Marshall-Stevens, và đây cái tổng giá trị của dự án sẽ là chi phí để phát triển dự án là 453 triệu đô, và đến cái thời hạn đáo hạn khoản vay là năm 2025, thì cái giá trị của bất động sản này nó sẽ lên tới là 608 triệu đô, cao hơn rất là nhiều so với cái số tiền mà chúng tôi cần phải hoàn trả cho các cho các khoản vay. Okay. So finally, job creation. As I mentioned, the project is due to finish construction in July 2023. At that time, we will have created 3,745 jobs, as you can see here. So enough jobs, much more than enough jobs are created just through construction alone.
Dự án sẽ bắt đầu từ khởi công từ tháng 1 năm bắt đầu phát triển vào tháng 1 năm 2020 và sẽ đi vào hoạt động vào tháng 7 năm 2023. Cái lượng công ăn việc làm trong cái quá trình xây dựng ở đây sẽ tạo ra là 30.745 công việc, vượt quá rất nhiều so với yêu cầu của Sở Di trú. And as you should remember, we have a completion guarantee in place. We're guaranteeing construction completion, therefore essentially guaranteeing this number of jobs will be created. Như tôi đã đề cập trước đó thì chúng tôi sẽ có cái đảm bảo hoàn thành của dự án. Thì như vậy đồng nghĩa với cái việc là chúng tôi gián tiếp đảm bảo ra số lượng công ăn việc làm cho các nhà đầu tư. Okay. So just to finish off now, I'll run over our previous projects. This was our first, also luxury apartments in New York, already open, close to 100% occupancy rate. We had 120 EB-5 investors. Chúng ta cùng điểm qua một số các cái dự án EB-5 trước đây chúng tôi đã thực hiện. Đây là cái dự án về khu căn hộ cao cấp đầu tiên, EB-5 đầu tiên của chúng tôi đã được xây dựng vào năm 2014, thu hút 120 các nhà đầu tư EB-5 và đã đi vào hoạt động với cái tỷ lệ đất phòng là gần 100%. And our second, same again, very similar to our current project. We had 100 EB-5 investors here, close to 100% occupancy again. Dự án thứ hai cũng tương tự như dự án đầu tiên, chúng tôi thu hút 100 các nhà đầu tư và hiện nay thì cũng tỷ lệ lớp phòng của cái dự án này cũng gần 100%. It's also important to note that Lightstone has actually collected around 93% of our rent, even during this COVID-19 crisis, because the kind of people that are renting these projects are all successful. They're all lawyers, they're doctors, they're white-collar workers, so they can still afford to be paying their rent. Và những cái dự án mà chúng tôi cho thuê này á, thì cái việc mà chúng tôi thu một tiền về việc cho thuê á, lên tới hơn 90%, bởi vì cái đối tượng mà thuê nhà ở các cái dự án này á, thì hầu hết là những người rất là thành công như là luật sư, bác sĩ, và là những cái người mà người ta có khả năng để mà chi trả cho các cái khoản vay, chi trả cho các cái khoản thuê nhà ở. This was our third project, Wall Street Tower, 200 EB-5 investors, same again, 100% approval rate, due to be complete early next year. Và dự án tiếp theo là dự án Wall Street Tower, thì chúng tôi thu hút 200 các nhà đầu tư EB-5 và đã đi vào hoạt động vào những năm trước. All of these projects I'm showing you now have the I-924 pre-approval. Những cái dự án này thì đã đều có được cái chấp thuận I-924 của Sở Di trú. So then we started with the Marriott hotels for EB-5, Marriott Times Square on the left, 140 EB-5 investors, Empire State Marriott on the right, both already open, very successful, normal times. Bên trái là cái dự án về khách sạn Marriott Times Square, dự án đã thu hút 140 các nhà đầu tư đi vào hoạt động rất là thành công. Và bên phải là dự án Empire State Marriott, là dự án đã đi vào hoạt động rồi. Okay, and then NYU, actually on New York University campus on the left, 130 investors in that one. Miami Marriott, we had 95 EB-5 investors as well. Dự án bên phía tay trái là dự án Marriott tọa lạc tại trường đại học New York University. Dự án này chúng tôi thu hút 130 các nhà đầu tư, và dự án bên phải là dự án Marriott Miami Beach, là dự án mà chúng tôi đang trong quá trình xây dựng. So Miami Beach Marriott there and this project, LA project, are under construction, and the construction did not stop or was not really affected by COVID-19, still going ahead as planned on schedule. Và dự án Marriott tiếp theo của chúng tôi ở Los Angeles là cái dự án cũng đang trong quá trình xây dựng, và cái việc xây dựng này thì không bị cản trở và vẫn đang trong cái quá trình xây dựng. Okay, we had 126 EB-5 investors in this one. Sorry, how many investors? 100, I think around 126. 120, okay. Và cái dự án này thì chúng tôi thu hút khoảng chừng 120 cái nhà đầu tư EB-5.
So just to finish off now, I'll run over the key strengths once more. First of all, Lightstone's investment, as I mentioned, already in place, 100% financed there. Tôi xin điểm lại ở những cái điểm mạnh của cái dự án này là đầu tiên là các cái nguồn lực tài chính cần thiết để phát triển dự án thì đã đều sẵn sàng. You have two guarantees in place already. First, protecting you when you're making your application, guaranteeing a full refund if it is denied. Secondly, a project completion guarantee. Dự án cũng sẽ cung cấp hai cái đảm bảo là đảm bảo I-526 là đảm bảo trong trường hợp hồ sơ bị từ chối thì chúng tôi sẽ hoàn tiền là 100% trong vòng 30 ngày, và đảm bảo thứ hai là đảm bảo hoàn thành dự án. This project creates 94 jobs per investor as soon as construction is finished. So very, very strong job creation, much more than we need. Dự án sẽ cung cấp 94 công việc cho mỗi nhà đầu tư và trong trong quá trình xây dựng thôi. Như vậy thì khi dự án hoàn tất xây dựng thì cái lượng công ăn việc làm này sẽ đầy đủ cho các nhà đầu tư. And then Lightstone's track record, of course, as a real estate developer, over 30 years of experience, but also in EB-5, over 1,000 investors. Chúng tôi cũng có cái lịch sử hoạt động rất là thành công, không chỉ là 30 năm trong cái lĩnh vực phát triển bất động sản, chúng tôi cũng có kinh nghiệm trong các cái dự án EB-5 của mình. Location is probably one of the key points here. The only EB-5 project at 900,000 in New York. Great place to be investing, especially in multi-family like this project. Và vị trí vô cùng quan trọng bởi vì dự án này cũng là dự án là duy nhất trong khu vực thành phố New York mà có thể thỏa cái điều kiện đầu tư với mức đầu tư là 900.000 đô với cái mô hình là mô hình khu căn hộ đa gia đình. And then of course the partners in place. So Lightstone over 30 years of real estate experience, seasoned professionals there. Then you have ImmiCa, the largest immigration agency in Vietnam, who will help you through the entire process. Và tất nhiên rồi, đội ngũ tham gia dự án thì để phát triển dự án này thì vô cùng quan trọng. Lightstone Group của chúng tôi thì đã có hơn 30 năm để phát triển các cái dự án bất động sản rất là thành công. Và đồng thời thì chúng tôi có đối tác là ImmiCa, là đơn vị tư vấn hàng đầu tại Việt Nam. So that's it for my presentation. Thanks very much for listening, everyone. I'll be very happy to answer any questions if you have some. Đó, tất cả đây là những cái phần trình bày của tôi và tôi rất là cảm ơn các anh chị đã lắng nghe và tôi sẵn sàng để trả lời các câu hỏi nếu các anh chị có. Thank you, really. No problem. Thank you.